Xin chào mọi người nha, chào buổi sáng tốt lành mọi người. Ờ, Hôm nay thì Nguyên sẽ pha phiên trải nghiệm cái cà phê rang xay Robusta đặc sản. Thì đây là một cái loại cà phê độc đáo mà Nguyên mới giới thiệu đến mọi người trong buổi sáng ngày hôm nay. Rồi thì đầu tiên thì Nguyên sẽ tiến hành đổ nước sôi và pha phin. Thì trong cái thời gian đó thì Nguyên sẽ nói về cái sự độc đáo, sự đặc biệt của cái loại cà phê này ha. Rồi Nguyên sẽ bỏ cà phê vào trong phin. Nghe một cái phin. Hôm qua thì Sài Gòn đã có trận mưa lớn đầu tiên sau những ngày nắng nóng ha. Nên sáng nay thì thời tiết khá là dịu mát. Rồi Nguyên bỏ chừng 25g cà phê nha các bạn. Nén nhẹ như thế này. Nén nhẹ thôi. Mình pha phin vào. Rồi sau khi mà nén nhẹ thì Nguyên sẽ để chế cái phin nước sôi lần một ha. Rồi mình chế nước sôi lần một nha, để cho cà phê nó nở ra. Rồi thì sáng nay Nguyên giới thiệu về cái cà phê này. Thì đầu tiên thì cái cà phê này nó là tên là cà phê đặc sản Robusta. Cà phê đặc sản Robusta như Nguyên đã giới thiệu ra, cà phê đặc sản thì cái điểm đánh giá CQI của nó phải là từ 80 trở lên, hay là SCA á, 80 trở lên. Thì cái loại cà phê này nó được đánh giá là được chấm điểm là 85,25 điểm. Đây, Robusta 100% là cà phê Robusta. Rồi thì trong khi chờ cái cà phê nhỏ giọt lần thứ nhất thì Nguyên sẽ nói về cái điểm độc đáo. Thì có 3 cái độc đáo của cái cà phê Robusta này. Thứ nhất là cái chế biến từ những cái quả cà phê được hái chín 100%, và nó tạo nên cái chất lượng đồng đều về cái vị ngọt và vị đắng. Hai cái vị ha, vị ngọt và vị đắng. Cái thứ hai, cái độc đáo là cái phương pháp chế biến. Cái phương pháp chế biến ở đây gọi là yếm khí tự nhiên, mà tiếng Anh gọi là anaerobic natural. Anaerobic natural. Yếm khí tự nhiên là như thế nào? Thì Nguyên chia sẻ một chút xíu như thế này. Tức là cái lần đầu tiên mà phương pháp lên men này giới thiệu vào năm 2015 á, thì đến nay cái phương pháp lên men yếm khí này là một trong những cái phương pháp hàng đầu để sơ chế về cái cà phê đặc sản specialty coffee. Thì cái lên men á, là một cái phần rất là quan trọng trong quá trình sơ chế cà phê ngay sau khi thu hoạch. Thì quá trình lên men thành công á, những cái thuộc tính tốt của hạt cà phê nó sẽ được đẩy lên cao nhất, và các phương pháp lên men khác nhau sẽ thúc đẩy những cái hương vị khác nhau có trong hạt cà phê. Thì đó là cái nguyên lý ha. Thì so với cái phương pháp lên men truyền thống á, thì phương pháp lên men yếm khí nó sẽ mất nhiều công sức hơn. Thì cái hạt cà phê sẽ được đặt vào các cái thùng chứa bằng thép không gỉ kín ha, hoặc là những cái bể chứa nước. Thì sau đó thì sẽ kiểm soát cái sự xuất hiện của cái khí oxy, áp suất, độ pH. Thì đó là một cái quá trình vô cùng vất vả và phức tạp, nhưng mà bù lại á, thì cà phê sẽ được thúc đẩy những cái thuộc tính tốt, mang lại những cái hương vị đặc biệt hơn. Thì cái phương pháp mà lên men yếm khí này á, nó tốn kém từ đầu tư công cụ, kiến thức và nhân lực, nhưng mà mục đích là kiểm soát cái sự lên men của vi khuẩn trong cái cà phê. Do đó cái thành phẩm của cái sản phẩm này rất là cao. Thường thì cái Robusta thì nó có cái độ vị đậm và chát, đắng nữa, thì caffeine từ 2 đến 2,5%. Trong khi cái chế biến khô á, thì nó sẽ cho cái vị chát đắng. Thì cái chế biến mà lên men yếm khí này thì nó sẽ khống chế cái vị chát gắt đó, tức là nó tạo được cái vị đồng đều về vị chát và khống chế cái vị chát mà gắt. Hương thơm thì nó dịu trong cà phê. Rồi thì mình ngừng chút xíu ha, để mình chế cái nước sôi lần 2. Rồi lần 2 thì Nguyên chế nước sôi nhiều hơn một chút xíu.
Rồi cái độc đáo thứ ba đó chính là cái độ rang. Thì cái độ rang ở đây là rang vừa, tức là medium roast. Thì mục đích của cái độc tố thứ ba này là gì? Nó tạo cái độ độ đậm sánh và đắng mặn. Nó đắng mạnh nhưng mà không có mùi khét. Vì nếu mà mình rang đậm á, thì nó sẽ có cái mùi khét trong cà phê. Thì ở đây người ta dùng cái độ rang, cái kỹ thuật là medium roast, tức là rang vừa. Tức là mục đích là tạo cái cân bằng trong cái độ sánh, độ đắng mạnh nhưng mà không có khét nha. Rồi. Rồi sau khoảng 4 phút thì cà phê đã nhỏ xong ha, thì Nguyên sẽ lấy ra và uống thử coi cái vị nó như thế nào. Rồi như vậy thì cái màu sắc trước ha, nó đậm, nó sánh. Đây mình sẽ zoom cái camera lên cho mọi người xem. Đây, nó có một cái độ sánh, vẫn là màu cánh gián, nhưng mà nó sẽ đậm hơn so với lại cái Arabica ha. Đây. Rồi đầu tiên là ngửi được cái mùi nồng, thơm của mùi vị trái cây, vị đặc trưng ha, rất là thơm và thơm dịu. Rồi Nguyên xin phép uống thử cái ly cà phê sáng nay để cho cái cảm giác như thế nào. Thì cái cảm giác mà cái ly cà phê này khi uống vào họng á, nó nóng ấm, một cái cảm giác tròn vị, một cái vị đắng đặc trưng nó dậy lên liền của một cái cà phê Robusta, vị đắng đặc trưng nhưng mà không có mùi khét. Một cái độ đắng đậm, đắng mạnh nhưng mà lại không gắt về cái vị chát. Tức là đắng nhưng mà nó có một cái vị chát hơi nhẹ, rất nhẹ, nó hơi đầu lưỡi nhưng mà nó lại không gắt lên và rất là thơm. Có nghĩa là họ đã một cái cà phê đã được kiểm soát được tất cả các cái hương vị trong này rất là tốt. Rồi thì trong tách cà phê của Nguyên có cái gì? Mình cảm nhận được cái vị sô cô la nè, vị trái cây, một chút xíu cái vị cay nhẹ, nó giống như là một cái vị chát nhưng mà nó rất là nhẹ, thì giống như vị cay vậy. Và cái hậu của nó là nó ngọt. Thì đây là trong một cái ly cà phê mà Nguyên uống, mình cảm nhận được là một cái vị đắng vừa, không gắt, hương thơm thì nó dịu, hậu vị thì nó ngọt, nó có màu nâu sánh và nó không có vị chua. Thì tóm lại cái sản phẩm cà phê này thì Nguyên tóm lại, thứ nhất là cái 100% là cà phê nguyên chất Robusta, không trộn và không tẩm hương liệu. Thứ hai là cái vùng cà phê là ở Krông Nang, vùng Etan, Đắk Lắk, và cái độ cao là 850 cho đến 900 mét. Cái thứ ba là độ rang, thì rang vừa, medium roast, và cái điểm CQI là 85,25/100. Và cái hương vị cảm nhận được là vị trái cây, vị sô cô la, caramel là đường cháy á, và một chút cái vị đắng nhẹ, và mình có thể nhầm với vị cay nên nó hơi đắng nhẹ nhẹ tê tê. Thì Nguyên vừa chia sẻ xong cái trải nghiệm về cà phê sáng hôm nay, về cái Robusta đặc sản của vùng Đắk Lắk. Thì mỗi cái chia sẻ về cà phê trên cái kênh của mình á, thì Nguyên mong muốn mang đến cái hương vị thật là thơm ngon, một cái khái niệm uống cà phê ngon, từ cái việc cà phê nguyên chất, từ cái nguyên liệu đến chế biến tạo nên cái thành phẩm một cái ly cà phê từ Việt Nam, chất lượng đến tất cả mọi người tại Việt Nam và có thể là trên toàn thế giới. Thì chúc mọi người có một ngày thật nhiều niềm vui bên ly cà phê ngon nha. Còn bây giờ thì Nguyên xin chào và hẹn gặp lại trong các video sau. Rồi, nếu mọi người thấy hay thì cho Nguyên một subscribe
nhấn like và chia sẻ ý kiến của mình. Nguyên xin cảm ơn nha. Rồi, bye bye.